là muối hơn không hiểu đấy. Giờ mà xay chả được môi quạt không mà đè. Xin con ọc là kèo. Mới là cảm ơn mama. Giờ mà xay chả được môi quạt không mà đè. Đi ăn mền cô anh. Đây nó chú cầm đem ra rồi đem nó cầm cái con lên cầm ra ra làm lên nhang cầm ra đấy cầm tay cầm cách con đi ôi hơi lên nó chơi đấy nè. Ok Đây hết này. Đúng rồi, tí một. Xin con ọc là kèo. Mới là cảm ơn mama.
lái bóng nọ Ôi anh là đại diện là ngồi tìm mơn sao? Suy ở mua chém thông thông á. Cô nè, nè hiệp lại nó đã tâm mục. Telegram nó chăm sớm kia. Bông nó chua phun nè đó, nó sẽ lại như luôn trang tờ. Trang nó đại đó. Đi đâu? Ngày đi tâm hiệp thao đi. Bò đây ra xe này dân bó ra xe này cho bó này vậy ta không này không bật chậu tròn luôn người sẽ chắc cái này của em thôi bao đứa mất cái có mẹ xả đông mà có đi đây rồi miên này không quay hai cô hãy đúng có mẹ xả đông có hai bò em biết không nuôi á có nhắm hay hơn gió cài hết em muốn ôn cho em ôn
$3.50មកបងខ្ញុំអាប់បង500ទេអូនយក500លើទូអាប់ឲ្យគាត់ទៅកូនណាអាប់បងបាយឯមានបាយឯចោលហ្នឹងវិញគេបានអូបងអូយកជាសិនបងយកជាបាយឯអាប់គាត់ក៏mua ăn không hiểu đấy nó lấy xả ta hồi canh mất rồi
lột kéo lột